mình xin giới thiệu một chút về bản thân và kênh YouTube của mình. Thì đầu tiên các bạn đang nhìn vào trang LinkedIn của mình. Nếu mà các bạn chưa xem qua hay là làm biếng đọc tiếng Anh thì bây giờ mình cũng giới thiệu luôn ha. Thì tên đầy đủ của mình là Huỳnh Ngọc Nữ. Mình đã từng sống ở 7 quốc gia và làm việc chính thức ở 4 quốc gia. Trong trang LinkedIn của mình, các bạn có thể thấy là đầu tiên là mình có học về tài chính ngân hàng, sau đó thì mình học thêm ACCA là một cái bằng về kế toán kiểm toán tài chính của Anh. Công việc đầu tiên của mình là ở quốc đảo Malta. Trước đó thì mình đã từng sống ở New Zealand, Mỹ và Singapore, và mình có cái công việc là kiểm toán viên ở quốc đảo Malta. Cái công việc này thì nó đem lại tất cả các kiến thức về kế toán và tài chính mà mình có được. Công ty nhỏ nên cái điều tốt là mình được làm ở không phải là rất nhiều vị trí, một vị trí thôi, nhưng mà ngoài kiểm toán thì mình còn làm cả tất cả những công việc khác mà công ty có cung cấp dịch vụ. Sau đó thì mình chuyển sang Bangkok, Thái Lan, và may mắn được tham gia vào dự án triển khai 2 cái hệ thống ERP có tên là Apache Office và iTempia. Thì công ty đã thành lập một cái đội dự án nội bộ, và đội dự án này phải làm tất cả các cái bước tại vì không có một đơn vị triển khai lúc đó để hỗ trợ. Nên thông qua cái dự án này mình hiểu rất rõ về hệ thống ERP và cũng nhận ra rằng là mình có khả năng làm trong cái nghề này, và mình không chỉ có khả năng mà còn rất là thích nữa. Và sau đó là mình cũng quyết định là chuyển hướng sang ERP nhiều hơn là kế toán và tài chính thông thường. Sau đó thì mình chuyển sang Đức. Công ty đã triển khai Microsoft Dynamics Navision xong ở tổng công ty ở Đức. Thì sau đó là mình tham gia vào roll out cái hệ thống này sang cái chi nhánh ở Áo ở Hà Lan, ở Mỹ và ở Úc. Và sau đó thì mình được một công ty ở bên Hà Lan mời sang để cải thiện cái hệ thống ERP mà họ vừa mới triển khai, có tên là Unit 4 như các bạn thấy ở đây. Và sau đó vì lý do gia đình nên mình đã quyết định chuyển về Việt Nam trong lúc vẫn làm việc từ xa cho công ty ở bên Hà Lan. Thì mình đã chuyển về từ tháng 9 năm 2022 đến giữa năm 2023 thì mình có nhận tư vấn cho một khách hàng ở Việt Nam để triển khai dự án ERP đầu tiên của họ. Thì thông qua cái quá trình làm việc của mình thì các bạn thấy là mình đã được tham gia vào tất cả các cái khâu có liên quan đến hệ thống ERP và đặc biệt nhất là cái khâu cải thiện hệ thống. Cũng trong tài khoản của mình thì các bạn thấy là mình thường up các cái video từ cái YouTube channel của mình mà mình sẽ nói đến sau đây. Bây giờ trở lại đầu trang thì các bạn thấy là khi mà về Việt Nam thì mình đã chọn ở Buôn Mê Thuột, tại vì ở đây nó mát mẻ và có nhiều cây cối để mà mình thích nghi dần với cuộc sống ở Việt Nam sau 17 năm sống ở nước ngoài. Thì mình chưa muốn ở Sài Gòn liền, mặc dù là mình sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn. Hiện tại thì mình thấy công việc tư vấn này vẫn ổn, nên mình sẽ muốn thử tiếp tục cái công việc này trong tương lai. Mình cũng chưa muốn là đi làm toàn thời gian cho một công ty nào hết, tại vì mình có những cái dự định khác mà mình muốn thực hiện cũng trong cái thời gian ở Việt Nam này. Ok, bây giờ hãy chuyển qua kênh YouTube của mình. Thì đây là kênh YouTube có tên là ERP Make Easy mà mình đã bắt đầu làm từ khi chuyển về Việt Nam. Có 2 playlist chính, một là về hệ thống quản trị doanh nghiệp ERP System và một là về kế toán quốc tế. International Accounting ở đây có nghĩa là chúng ta sẽ làm kế toán theo các cái IFRS IAS. Thời gian tới thì mình cũng sẽ có thêm một playlist nữa về chủ đề Finance và FP&A. Tất cả các cái video của mình trên slide, trên giao diện đó thì là mình đều sử dụng bằng tiếng Anh. Vì thật ra là mình quen sử dụng tiếng Anh rồi, nên bây giờ khi mà viết bằng tiếng Việt có những cái từ chuyên ngành á mình cũng không biết và tìm cũng không ra luôn. Và mình nghĩ là mình sẽ vẫn tiếp tục dùng tiếng Anh để minh họa, là tại vì nó có lợi. Thứ nhất là các bạn học được tiếng Anh trong chuyên ngành, và thứ hai là đối với cái ngành ERP á, chúng ta nên sử dụng tiếng Anh, tại vì tất cả các cái hệ thống lớn bây giờ
giao diện chính của họ vẫn là bằng tiếng Anh. Khi mà chúng ta dịch ra tiếng Việt á, mình đã thấy ngay cả các cái hệ thống lớn như SAP, Oracle, NetSuite, họ dịch ra tiếng Việt có nhiều chỗ đọc nghe rất là mắc cười. Vậy thôi thà mình sử dụng tiếng Anh luôn cho nó đỡ bị hiểu lầm. Mình up video theo thứ tự nha. Nếu mà các bạn xem cái playlist này thì các bạn nhớ là cũng theo thứ tự mà mình up để cho dễ hiểu. Tại vì thường là trong những cái video sau á, thì mình sẽ nhắc đến những cái khái niệm mà mình nói trong những cái video trước. Nếu mà các bạn xem không theo thứ tự thì mình sẽ không hiểu hết được tất cả những thứ mà mình nói trong một video. Thì dự định sắp tới của mình là mình cũng muốn có được một series để tổng hợp tất cả các cái kiến thức mà mình có được từ trước đến giờ. Như các bạn thấy ở đây, các cái video này là mình làm dựa hoàn toàn trên kinh nghiệm và kiến thức mình có được từ các cái dự án thực tế, chứ mình không có copy lý thuyết suông ở một nơi nào khác cả. Hiện tại bây giờ là mất rất nhiều thời gian của mình đó là lên ý tưởng và làm các cái slide trước khi mà mình ghi hình. Thường thì làm slide thì nó sẽ tùy rất nhiều vào cái hứng của mình cái ngày hôm đó chẳng hạn. Có khi mình làm xong một cái file PowerPoint chỉ trong vòng một ngày, nhưng mà có khi mất cả tuần lễ. Nhưng mà đến lúc ghi hình thì cũng không biết nói gì khi mà mình nhìn vào cái slide. Sau khi mà mình ghi hình xong á, thì mình sẽ mất hết từ một buổi đến một ngày để edit, và sau đó mình có thể upload lên YouTube. Thì cái công việc mà làm video nè, làm YouTube nè, rồi chuẩn bị trang thiết bị là hoàn toàn mới với mình khi mà mình bắt đầu cái kênh này. Bởi vì những cái video đầu á, các bạn xem là cái âm thanh nó không được tốt nè, có một số video thì nó bị mờ nè, là do quá trình đầu đó là mình vẫn đang thử nghiệm các cái phần mềm nè, các cái webcam rồi microphone để sao lên hình cho nó chuẩn nhất. Sẵn nói luôn, đây là cái microphone của mình nha. Các bạn thấy là mình thường đeo cái này trong những cái video sau thì các bạn đang nghe từ cái microphone này đó, chứ không phải là mình đeo để nghe nhạc hay gì đâu. Các bạn thấy là nhiều khi cái camera, cái mặt của mình nó hơi bị mờ thì do những cái webcam trước mà mình dùng nó không được tốt lắm. Sau này thì mình thấy cái webcam này nó có vẻ ổn nè. Mặc dù là nó không phải là một cái camera xịn nên các bạn nhìn là nó cũng không có được sắc nét sáng sủa lắm, nhưng mà mình sẽ cố gắng cải thiện hơn chất lượng video về sau khi mà mình đã ổn định được chỗ ở. Tại vì hiện tại cái chỗ mà mình ở nó cũng giống như là ở tạm thôi ha. Trong quá trình thử nghiệm cuộc sống Việt Nam, khi mà các bạn xem những cái video đầu á, cố gắng là mở volume lớn lên. Cái video sau này mình đã cố gắng làm cho âm thanh nó tốt hơn rồi. Thứ hai là mình biết là có nhiều bạn sẽ thấy là mình nói chuyện trên video nó hơi nó còn cà giật đó. Thứ nhất là do mình chưa có quen nói chuyện trước camera. Thứ hai là mình cố gắng giải thích bằng tiếng Việt hoàn toàn, thì có nhiều cái từ mình không nghĩ ra, không tìm ra, hay là nhiều khi mà nói bằng tiếng Việt nó kiểu như nó chưa có được tự nhiên lắm đối với mình sau một thời gian mà sử dụng tiếng Anh quá lâu. Thì mình phải giống như là chữ nghĩa nó bay mất hết trơn, là mình phải dừng lại để suy nghĩ coi mình đang tính nói cái gì và cái từ nó là cái gì. Thì mình sẽ cố gắng cải thiện những cái vấn đề này để trải nghiệm của các bạn khi xem video nó sẽ tốt hơn, và các bạn sẽ tập trung hơn vào những cái thông tin mà mình đang cố gắng giải thích trên video. Thì nếu mà các bạn có muốn liên lạc với mình thì các bạn có thể tìm thấy thông tin như là email và số điện thoại của mình ngay cả trên kênh của mình ha, hay là trên tài khoản LinkedIn luôn. Mình rất mong là sẽ nhận được các ý kiến đóng góp của các bạn về cách mình giải thích nè, hay là cách mình làm slide nè, và cả những cái câu hỏi. Thì các bạn thấy là các cái slide mình làm là thường để trả lời một câu hỏi nào đó. Thì khi mà có người cho mình ý tưởng đó thì mình sẽ làm slide nó nhanh hơn, và mình sẽ có được nhiều video hơn để cho các bạn xem. Hy vọng rằng thông qua cái kênh của mình sẽ giúp được các bạn mà đang và sẽ sử dụng hệ thống ERP, hoặc là có một số bạn nếu mà đang muốn chuyển ngành như mình. Cái video này sẽ cung cấp cho các bạn các cái thông tin cần thiết để mà mình có thể chuyển ngành một cách tự tin và thoải mái hơn. Như các bạn thấy là đầu tiên mình đâu có biết hệ thống ERP là gì, nhưng mà mình có được cái background là tài chính đó. Khi mà mình chuyển sang làm hệ thống ERP nó rất là dễ dàng. Thì những cái video này cũng sẽ cung cấp cho các bạn những cái thông tin đó luôn. Rất mong nhận được sự ủng hộ của các bạn trong năm nay. Xin chào.
mình có những cái dự định khác mà mình muốn thực hiện. Nếu mà các bạn tò mò thì mình có một cái gợi ý là nó có liên quan đến những cái item mà các bạn thấy trên màn hình đây. Nó là một môn lặn tự do.